bếp lửa. Mới nấu ăn xong. Càng cua. Đây, rửa cái mài xong. Hôm nay trời mưa quá cả nhà, làm xong buổi chiều về cả nhà. Món ăn sáng rồi cả nhà. Cơm canh lòng heo xào tôm mà. Mời cả nhà dùng cơm. Sáng rồi đi làm cả nhà. Đám mài cũng vừa đi phát đây.